Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 8, sau khi Tiêu Thần đột phá thoái phòng cảnh tầng 4, anh ấy rất nhanh đã đánh cho đối thủ lên bờ xuống ruộng. Thế nhưng, đúng vào lúc Tiêu Thần định kết liễu hai tên kia thì oan gia Triệu Lâm Nhi lại cùng người của thụ nhân tộc đến truy bắt. Ngay lập tức, vừa khi thấy Tiêu Thần, nữ nhân kia đã liền sai hai tên thụ nhân tộc khổng lồ động thủ. Nghe vậy, hai gã khổng lồ cao lớn cũng liền phóng đi. Chỉ trong nháy mắt, những cánh tay khổng lồ đã liền ập về phía Tiêu Thần, khiến thân hình anh ấy phải liên tục tránh né. Nhất thời, một cuộc rượt đuổi quyết liệt cũng liền diễn ra. Giờ khắc đó, trước sức công kích mạnh mẽ kia, Tiêu Thần chỉ biết né tránh mà thôi. Còn hai tên thụ nhân khổng lồ kia, nó truy đuổi vô cùng gắt gao. Phía sau Tiêu Thần, một tên khổng lồ bẻ đôi một khúc cây rồi phóng thẳng về phía trước. Đối diện nguy hiểm, Tiêu Thần cũng phải lập tức lùi lại. Phù văn trong tay huyễn hóa, một tấm lá chắn phòng ngự cũng liền hiện ra. Thấy vậy, một tên thần thụ khác gầm lên, trong tay nó, một quả cầu khủng bố chứa đầy năng lượng cũng liền ngưng tụ rồi ném về phía Tiêu Thần. Tới đây, Tiêu Thần cũng phải vận toàn lực chống đỡ. Cuối cùng ầm một tiếng, một vụ nổ làm khói bụi và đất đá tỏa ra khắp nơi này. Đến khi khói bụi qua đi, thân hình Tiêu Thần trong nháy mắt cũng đã biến mất. Thấy vậy, hai tên thụ nhân kia cũng liền đuổi theo. Ở phía sau, đám người Triệu Lâm Nhi cũng bám sát. Vừa đi, thanh âm Yến Khuynh Thành vừa nhìn đám người bên cạnh nói, Tiêu Thần bị tổn thương nguyên khí, giờ đã như nỏ mạnh hết đà, không thể trốn thoát khỏi nơi này được đâu. Nghe vậy, đám người Triệu Lâm Nhi ở bên cạnh gật đầu mau chóng đuổi theo, còn Tiêu Thần, rất nhanh, anh ấy đã chạy được vào sâu trong rừng. Vừa chạy, anh ấy vừa lẩm bẩm nói, xem ra phải tìm một nơi có thể thoát khỏi thụ nhân rồi. Dứt lời, Tiêu Thần liền đổi hướng. Không lâu sau, anh ấy đã chạy đến một cây cầu treo leo lên vách núi. Tới đây, Tiêu Thần nhanh chóng đưa ra quyết định, thân hình liền lao đi. Ở phía sau, đám người kia sau một hồi dò xét cũng phát hiện ra anh ấy, chỉ tay về phía trước, thanh âm cái tên Á La Đức vang lên nói. Hắn ta ở đó. Nghe vậy, ở phía sau, Yến Khuynh Thành cùng Triệu Lâm Nhi đồng thời ra lệnh quát, đuổi theo. Lời của cô ta vừa dứt, Á La Đức cùng cái tên Khải Áo cũng liền phóng người về phía trước, đuổi theo Tiêu Thần đang cắm đầu cắm cổ chạy trên cây cầu. Chỉ trong nháy mắt, phía sau Tiêu Thần, từng sợi dây leo màu xanh đã liền trồi lên từ dưới chân cầu rồi phóng về phía anh ấy. Chưa hết, cùng lúc đó ở phía sau, thân hình khổng lồ của cái tên Khải Áo cũng đồng thời phóng về phía Tiêu Thần. Thấy vậy, Tiêu Thần liền đưa tay ra đỡ lại một đòn này. Trong khoảnh khắc va chạm, thân hình anh ấy cũng liền bị hất ngược về sau. Tới đây, gương mặt Tiêu Thần đã xuất hiện một chút giận dữ. Ngay lập tức, bàn tay lóe lên một luồng ánh sáng vàng, trên miệng thanh âm đồng thời vang lên nói, nếu đã không thoát được, vậy thì cùng xuống dưới đi. Dứt lời, Tiêu Thần bàn tay liền đánh ra một đạo công kích thẳng vào cây cầu để phá hủy nó. Chỉ trong nháy mắt, một vụ nổ bạo phát, ánh vàng tràn ngập nơi này, cây cầu cứ thế đứt đoạn rồi vỡ nát. Tiêu Thần cùng hai tên Á La Đức và Khải Áo cũng đồng thời rơi xuống phía sâu dưới vực thẳm. Cuối cùng ầm một tiếng, thân hình Tiêu Thần ngất lịm. Trong nháy mắt, anh ấy đã rơi vào bên trong một vùng biển sâu rồi cứ thế chìm xuống. Trong vô thức, Tiêu Thần lẩm bẩm nói, phải kết thúc ở đây sao? Suy nghĩ vừa chấm dứt, anh ấy cứ thế rơi vào hôn mê. Cùng lúc đó ở tại bên ngoài, đám người Triệu Lâm Nhi vừa chạy tới thì thấy Tiêu Thần đã cùng hai tên kia rơi xuống thì giật mình. Thế nhưng, bọn họ cũng chẳng thấy tiếc nuối chút nào, đúng là lòng lang dạ sói. Và để chắc ăn rằng Tiêu Thần đã bỏ mạng, bọn họ cũng mau chóng sai người xuống dưới để chặn lại dòng nước này. Nữ nhân kia muốn nhìn thấy xác của Tiêu Thần. Cùng lúc này ở dưới dòng nước kia, Tiêu Thần vẫn đang trong hôn mê. Bất chợt vào lúc đó, trong tâm trí anh ấy, hình ảnh người mình yêu lại một lần nữa hiện lên. Giờ khắc đó, hình ảnh kia như thôi thúc Tiêu Thần và kéo anh ấy từ trong hôn mê tỉnh táo lại. Tuy nhiên, trong lúc Tiêu Thần đang hôn mê thì ở bên ngoài lại đột nhiên xuất hiện một đôi mắt rồng khổng lồ đang từ từ mở ra. Sau đó, từ bên trong thân hình khổng lồ kia lại đột nhiên xuất hiện một con cừu thú toàn thân trắng muốt với chiếc răng nanh sắc nhọn được bao phủ trong một quả cầu dần đi ra rồi bay về phía Tiêu Thần, trên miệng liên tục phát ra âm thanh giống như đang cười sung sướng. Cũng chẳng biết vì sao con tiểu thú này sau đó lại cứu được Tiêu Thần lên bờ. Chẳng những vậy, nó còn lấy được cái gốc cây lúc trước Tiêu Thần chưa hấp thu hết rồi cầm trên tay. Trên miệng liên tục hét lên vài tiếng đáng yêu vẻ vui sướng. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, Tiêu Thần tỉnh lại, khua tay một cái, tiểu thú liền bị hất văng, trên miệng liên tục gào thét. Đến đây thì hết tập 9 Trường Sinh Giới. Liệu rằng tập tiếp theo sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!